Bây giờ mình sẽ đi làm đồ ăn sáng, sau đó mình sẽ đi làm nails. Bữa ăn sáng hôm nay của mình đó là miếng broccoli, chút thịt gà còn sót lại từ buổi tối ngày hôm qua, và sau đó là ăn kèm với một chút kim chi thôi. Mình đang coi cái bộ phim When the Stars Gossip của anh Lee Min Ho mới ra, mà sao không biết sao mình coi cái phim này mình thấy không có hay lắm nha. Mà cái chemistry giữa anh Lee Min Ho với cái chị nữ chính đó, mình thấy nó không có liên kết gì hết á. Không biết nhiều người có thấy vậy không. Ăn xong rồi bây giờ mình sẽ đi rửa chén nhanh, rồi sau đó đi thay đồ, đi làm nail, rồi đi shopping. Outfit đã xong thì hôm nay mình mặc cũng đơn giản thôi, vì lát nữa mình còn đi tập gym á, thì mình có mặc một cái áo thun ở trong. Lát nữa mình tập gym mình chỉ cần cởi cái áo sweatshirt này ra thôi mình tập. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. Vừa mới đi tập gym về, trời ở ngoài cực kỳ nóng luôn. Đúng là mùa đông mà ở Cali mình thấy là khí hậu là như mùa hè luôn. Cái bộ nail mình mới làm nè, lần này mình làm cũng đơn giản thôi, không có gì là quá đặc biệt hết. Just something simple. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being just mental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what I'm...
so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.